ở Los Angeles đó thầy. Los Angeles đang bị cháy rừng bên Mỹ á, rất là nghiêm trọng, thiệt hại về tài sản, mọi người chưa biết là bao nhiêu. Mấy bà con mình nó nói báo cho thầy để thầy nguyện cho đỡ cháy rừng. Dạ. Ở trong rừng mình bây giờ ở trong rừng thôi như thế nào mà cháy rừng đã chắc cháy gì không? Mình phải có cách này. Ví dụ như là cháy rừng như thế này thì mình phải đốt trước. Mình thấy cái cháy rừng đang tới á thì mình phải lấy lửa mình đốt trước một cái khu vực cho nó cháy trống ra, cho mình đứng vào trong chỗ cháy á. Còn như bão lửa ở Cali ấy thì nó kinh khủng lắm. Nó có một cơn gió bão rất là lớn và nó táp lửa này, nó tránh không kịp. Mấy trong mấy cái đấy phải nhanh chóng thoát thôi. Rừng này thì cháy thì vẫn chạy được. Hôm nay tôi xin được chia sẻ với quý vị một câu chuyện, một sự kiện đau lòng đã xảy ra ở tận bên kia bờ đại dương, nơi thành phố Los Angeles, California, Hoa Kỳ. Những đám cháy rừng kinh hoàng đang hoành hành, nuốt chửng mọi thứ trên đường đi, gây ra những thiệt hại không thể nào đo đếm được. Trong những ngày qua, chúng ta đã nghe rất nhiều thông tin về vụ cháy rừng này, về những mất mát to lớn mà người dân nơi đây phải gánh chịu. Hàng ngàn ngôi nhà đã bị thiêu rụi, hàng ngàn người đã mất đi mái ấm, và sự thiệt hại về tài sản có thể lên đến con số khổng lồ, gần 60 tỷ đô la Mỹ. Đó không chỉ là những con số vô hồn, mà phía sau đó là những giọt nước mắt, là những nỗi đau, là sự mất mát của rất nhiều người. Trong hoàn cảnh đau thương đó, một vị thầy mà chúng ta vô cùng kính trọng, Sư Minh Tuệ, đã bày tỏ sự quan tâm sâu sắc và lòng trắc ẩn của mình. Trong một buổi trò chuyện, tiến sĩ Báo đã chia sẻ với thầy về thảm họa cháy rừng này, mong muốn thầy dùng công năng tu tập của mình để nguyện cầu bình an cho những nạn nhân. Tiến sĩ Báo kể, thầy ơi, ở Los Angeles đang bị cháy rừng bên Mỹ, rất nghiêm trọng. Tình hình thiệt hại về tài sản hiện tại, mọi người chưa biết rõ là bao nhiêu. Mấy bà con mình nói báo cho thầy để thầy nguyện cho đỡ cháy rừng. Khi nghe những lời này, Sư Minh Tuệ đã trầm ngâm một hồi, rồi nhẹ nhàng nói, A Di Đà Phật, Sahu, Sahu. Chỉ một câu nói ngắn gọn, nhưng lại chứa đựng biết bao nhiêu là tình cảm, là sự sẻ chia, là tấm lòng từ bi bao la của một bậc chân tu. Câu nói ấy không chỉ là một lời cầu nguyện, mà còn là sự thấu cảm sâu sắc với những nỗi đau mà người dân Los Angeles đang phải trải qua. Sư Minh Tuệ, dù đang ở trong rừng sâu, giữa không gian tĩnh lặng của thiên nhiên, vẫn không thể nào thờ ơ trước nỗi thống khổ của đồng loại. Thầy đã bày tỏ sự lo lắng và cả sự tự vấn về tình cảnh của mình. Mình ở trong rừng khô này, có cháy chắc cũng không chạy kịp. Nghe vậy, tiến sĩ Báo đã đáp lời một cách đầy lạc quan. Thầy ơi, chắc chắn mình phải có cách thôi. Ví dụ như khi thấy cháy rừng đang tới, mình phải đốt trước một khu vực để cho nó cháy trống ra, rồi mình đứng vào trong chỗ cháy đó. Cách đối phó với cháy rừng theo kinh nghiệm dân gian này tuy đơn giản, nhưng cũng cho thấy sự chủ động, bình tĩnh và tinh thần sẵn sàng đối mặt với khó khăn của con người. Tuy nhiên, tiến sĩ Báo cũng nhắc lại rằng, bão lửa ở Cali thì lại là chuyện khác. Nó quá kinh khủng, gió bão táp lửa không thể tránh kịp, trong tình huống đó thì phải nhanh chóng thoát thân. Những lời trao đổi này cho thấy sự quan tâm của thầy Minh Tuệ đối với mọi người, ngay cả những người ở cách xa thầy hàng vạn dặm. Thầy không chỉ lo lắng cho những người dân đang chịu cảnh cháy rừng, mà còn suy nghĩ về cách đối phó, về sự an toàn của chính bản thân mình. Câu nói A Di Đà Phật, Sahu Sahu của thầy tuy ngắn gọn nhưng lại chứa đựng một sức mạnh vô hình. Nó là một lời cầu nguyện, một lời chúc phúc, một lời động viên tinh thần dành cho những ai đang phải chịu đựng đau thương và mất mát. Nó thể hiện sự hiện diện, sự quan tâm và tình yêu thương của thầy đối với tất cả mọi người. Qua câu chuyện này, chúng ta thấy được tấm lòng bao la, sự từ bi của Sư Minh Tuệ. Thầy không chỉ là một bậc chân tu, mà còn là một người con của nhân loại, luôn quan tâm đến những nỗi đau của đồng bào mình. Thầy luôn sẵn sàng chia sẻ, động viên và cầu nguyện cho tất cả mọi người, dù họ ở bất cứ nơi đâu, dù họ là ai đi chăng nữa. Và hơn hết, câu chuyện này cũng nhắc nhở chúng ta về sự vô thường của cuộc sống, về những biến cố bất ngờ có thể xảy đến bất cứ lúc nào. Chúng ta cần phải sống trân trọng từng khoảnh khắc, biết yêu thương và sẻ chia, để cuộc đời này có thêm những điều ý nghĩa, những giá trị nhân văn. Chúng ta hãy cùng hướng về Los Angeles, cầu nguyện cho những nạn nhân của vụ cháy rừng sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống. Và chúng ta cũng hãy học theo tấm lòng từ bi của Sư Minh Tuệ,
biết yêu thương, sẻ chia và giúp đỡ lẫn nhau để xây dựng một xã hội tốt đẹp hơn. Thưa quý vị, tiếp nối câu chuyện, hôm nay tôi xin được chia sẻ một góc nhìn khác, một hành trình đầy ý nghĩa mà tiến sĩ Báo đã trải nghiệm sau quyết định nghỉ hưu sớm. Đó không chỉ là một sự chuyển đổi trong công việc, mà còn là một sự thay đổi sâu sắc trong cuộc sống và tâm hồn của anh. Hồi nhỏ là cây dừa nào cao nhất trong làng anh đều leo hết, chinh phục tất cả mọi cây. Cây nhà nào ngon nhất số 1, số 2, số 3 là anh biết đấy chưa? Thì anh đi vẽ mật ở chùa đủ thứ vui. Chào các bạn. Hồi xưa nó vậy. Cho nó thích hơn. Tôi thì hồi xưa tôi không phải ăn cơm độn, nhưng mà anh chị đều phải ăn cơm độn hết. Tại lúc đó mình đang là nhỏ nhất nên được bố mẹ ưu tiên không cho ăn cơm độn. Còn hầu hết là anh chị đều phải ăn độn, độn khoai sắn. Nhưng mà lên trên Lộc Ninh rồi thì làm vườn làm rẫy thì lúc đó là tự cung tự cấp hết và mới có dư cái ăn cái mặc. Bởi vì khi mình làm rẫy thì lúa mình tích trữ được này, khoai sắn, nuôi heo gà thì lúc đó là dư giả. Và lúc đó những người mà dưới thành phố lên đó làm kinh tế mới thì họ rất là cực, rất là khổ, và nhiều người chịu không được thì họ về lại Sài Gòn. Mình mới cầu là cô đi, thầy ơi con hơi khát nước, để xin cho con một chai. À hả? Dạ dạ anh đây cho thầy chạm mình. Dạ con cảm ơn. Đi xuống lại. Dạ. Dạ con cảm ơn. Tại vì các bạn biết là tôi nhìn thấy trước tương lai của những người mà nghỉ hưu đúng tuổi về thường là họ sẽ rất là hụt hẫng và họ không làm gì được, hầu như là lúc đó đi du lịch, đi nghỉ ngơi, sức khỏe nhiều người mới về hưu là sức khỏe nó không còn nữa. Tôi thấy nên nghỉ sớm để có những trải nghiệm. Tôi cũng rất may mắn là nghỉ sớm nên mới được đi cùng với thầy trong cuộc hành trình này, chứ còn nếu mà tôi không nghỉ sớm thì ngay cả đi nước ngoài cũng không đi được. Xạ thu là tốt lành. Đang ước là sẽ có người bố thí nước trong 1 cây số, thì khoảng 500 mét là có người bố thí rồi. Hai vợ chồng là anh Việt kiều Úc. Hồi nhỏ rất là cực nhưng mà rất là vui các bạn. Cái gì mình cũng làm được hết á. Và những kỷ niệm đó thì sẽ không bao giờ quên được. Còn chuyện tôi nghỉ hưu cũng là một cái cơ duyên để được đi cùng thầy ngày hôm nay. Và nếu mà không nghỉ hưu thì làm gì đi được. Không nghỉ hưu á, thậm chí còn không biết được cái bài trên Facebook để bảo vệ thầy. Chứ đừng nói là việc đi với thầy. Nghỉ hưu sớm, một quyết định mà không phải ai cũng dám đưa ra. Đặc biệt khi chúng ta đã quen với guồng quay công việc hàng ngày. Nhiều người khi không còn công việc thường cảm thấy hụt hẫng, lạc lõng, không biết làm gì với khoảng thời gian trống trải. Họ có thể tìm đến những chuyến du lịch, những thú vui giải trí, nhưng liệu điều đó có thực sự lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn? Với tiến sĩ Báo, nghỉ hưu sớm lại là một cánh cửa mở ra những cơ hội mới, những trải nghiệm đầy ý nghĩa. Anh chia sẻ rằng, quyết định này đến từ mong muốn được sống trọn vẹn hơn, dành thời gian cho những đam mê, những điều mà trước đây anh chưa có cơ hội thực hiện. Và thật kỳ diệu, chỉ 1 năm sau khi nghỉ hưu, tiến sĩ Báo đã có cơ duyên gặp gỡ thầy Minh Tuệ, một bậc chân tu đang thực hiện hành trình đầy ý nghĩa. Cuộc gặp gỡ định mệnh này đã mở ra một trang mới trong cuộc đời tiến sĩ Báo. Anh có cơ hội đồng hành cùng thầy, tham gia vào những hoạt động ý nghĩa mà trước đây anh chưa từng nghĩ đến. Tiến sĩ Báo nhận ra rằng nếu không có quyết định nghỉ hưu sớm, có lẽ anh đã không có cơ hội viết những bài bảo vệ thầy trên mạng xã hội, một công việc mà anh cảm thấy vô cùng quan trọng và ý nghĩa trong thời điểm hiện tại. Nhìn lại những năm tháng tuổi thơ, tiến sĩ Báo kể về cuộc sống khó khăn khi gia đình anh phải tự cung tự cấp, làm rẫy và nuôi heo để mưu sinh. Những kỷ niệm về cuộc sống giản dị, dù phải ăn cơm độn, vẫn luôn là những ký ức đẹp trong trái tim anh. Chính những trải nghiệm này đã tôi luyện cho anh sự kiên nhẫn, ý chí và lòng biết ơn đối với những gì mình đang có. Tiến sĩ Báo coi việc có cơ hội đồng hành cùng thầy Minh Tuệ như một món quà vô giá. Đó không chỉ là một cơ duyên, mà còn là một sự chuyển hóa, giúp anh thay đổi cách nhìn nhận về cuộc sống và con người. Anh nhận ra rằng, những khó khăn, thử thách trong quá khứ chính là những bài học quý báu giúp anh trưởng thành và có được con người của ngày hôm nay. Trong hành trình này,
tiến sĩ báo cũng không tránh khỏi những khó khăn, những sự chống phá từ một số người. Anh phân tích rằng, những người này thường thuộc hai nhóm chính. Một là những người trẻ tuổi thiếu định hướng, dễ bị kích động, và hai là những người có tư tưởng chống đối, không chấp nhận những điều khác biệt. Bên cạnh đó, cũng có một số người không có tư tưởng chống đối, nhưng lại thích những câu chuyện giật gân, dễ bị cuốn theo những thông tin sai lệch. Tiến sĩ báo nhấn mạnh rằng, những thông tin từ nhóm chống phá thường là vô căn cứ, không có giá trị thực sự. Và những ai có hành động tấn công thầy Minh Tuệ, cuối cùng đều phải đối mặt với những hậu quả không tốt đẹp. Anh tin vào quy luật nhân quả, rằng mọi hành động đều có hệ quả. Những việc làm bất thiện sẽ dẫn đến những kết quả xấu. Anh mong muốn mọi người nhận ra sai lầm của mình và tìm lại con đường đúng đắn. Anh cũng nhận thấy rằng khán giả thường bị thu hút bởi những câu chuyện tiêu cực, drama và những thông tin không rõ ràng. Tâm lý chung của con người thường thích nghe những điều gây sốc hơn là những thông tin tích cực. Điều này cũng lý giải tại sao những nội dung kích động, câu view lại dễ dàng thu hút sự chú ý của người xem. Tiến sĩ báo cũng chỉ ra rằng, nhiều người không có đủ thời gian để tổng hợp thông tin từ nhiều nguồn khác nhau và dễ bị ảnh hưởng bởi những thông tin sai lệch trên mạng xã hội. Anh khuyến khích mọi người nên tỉnh táo, tự tìm kiếm thông tin và không để mình bị cuốn vào những câu chuyện vô căn cứ. Tuy nhiên, trên hết, tiến sĩ báo vẫn luôn giữ một tinh thần lạc quan, hướng về tương lai. Anh chia sẻ rằng, việc nghỉ hưu sớm đã giúp anh có thời gian để thực hiện những ước mơ của mình, được tham gia vào những hoạt động ý nghĩa. Anh mong muốn sẽ tiếp tục đồng hành cùng thầy Minh Tuệ, lan tỏa những giá trị tốt đẹp đến với cộng đồng. Anh hy vọng rằng câu chuyện của mình sẽ truyền cảm hứng cho những người khác, giúp họ nhận ra rằng cuộc sống luôn có những cơ hội mới, chỉ cần chúng ta sẵn sàng đón nhận. Anh nhắn gửi đến mọi người, hãy tin vào quy luật nhân quả, sống với tâm thiện và tìm kiếm những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Và như một lời kết cho câu chuyện này, chúng ta hãy cùng nhau suy ngẫm về những gì tiến sĩ báo đã chia sẻ. Hãy trân trọng những gì mình đang có, biết yêu thương và sẻ chia, và luôn giữ cho mình một tinh thần lạc quan, hướng về những điều tốt đẹp. Vì cuộc sống luôn có những cơ hội mới, chỉ cần chúng ta mở lòng và sẵn sàng đón nhận. Biết bao nhiêu người trong thế gian phải chịu đau khổ vì vật chất. Cuộc sống của họ nghèo khó, ăn mặc thiếu thốn, chịu đủ mọi điều bất công. Có nhiều người khổ đau về mặt tinh thần. Hãy nhìn xem xung quanh mình đi ra xa. Thật là đẹp quá. Khi bạn muốn nhảy xuống dưới vực sâu kia, tại sao không để ý đến cảnh sắc tươi đẹp trước mắt? Vì cô không còn tâm tư để tận hưởng cảnh đẹp, chỉ nghe thấy âm thanh của sự khổ đau nên không để ý tới. Bây giờ bạn đã bình tâm trở lại, có thể kiểm soát được mình, mà thế giới tự nhiên này không hề thay đổi. Chỉ có nhận thức của bạn thay đổi thôi. Bất cứ cái gì quá độ, ngay cả niềm vui, cuối cùng cũng là sự khổ đau. Do đó, phải giữ vững lý trung đạo, như vậy bạn sẽ thấy rõ bản chất sự vật, đạt được sự an tịnh vô hạn.